안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네, 결혼식이 아직 안 끝났네요. Đám cưới vẫn chưa kết thúc ạ. 네, 올해 한 번 더 해야 되는데 Năm nay chúng ta phải có thêm một lần nữa. 누가 하시겠습니까? Ai sẽ là người đi tiếp đây ạ? 빨리 간절하게 기도하시는 분이 하시면 좋겠습니다. Thầy mong rằng người đang cầu nguyện khao khát có thể đi sớm ạ. 지성. 예, 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 천지 만물을 창조하신 거룩하신 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha Thánh Khiết đã sáng tạo trời và đất. 모든 만물을 사람을 위해서 만들어 주시고 Chúa đã tạo muôn vật vì con người 저희들이 살아갈 수 있는 모든 것을 주셔서 감사드립니다. và Chúa đã tạo mọi thứ để ban cho chúng con được sống. Chúng con cảm tạ ơn Chúa. 우리가 주님 앞에 늘 감사하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn sống đời sống cảm tạ. 하나님 앞에 바른 모습으로 살아가기를 원합니다. Chúng con mong muốn mình có một hình ảnh đúng đắn sống trước mặt Chúa. 오늘 주일 전해지는 모든 말씀과 교제를 통해서 우리에게 힘을 주시고 Vậy xin Chúa ngày ban sức mạnh cho tất cả chúng con thông qua thì giờ lời của Chúa và thông công hôm nay. 주님의 뜻을 더욱 알아가며 주의 뜻을 이루는 데 힘쓸 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con có thể nhận biết được lời của Chúa và được nhận sức mạnh qua đó. 주님 2026년이 열흘이나 지났습니다. Chúa ơi, chưa gì năm 2026 đã trôi qua được 10 ngày hơn. 시간이 빨리 지나가고 있습니다. Thời gian đang trôi qua rất nhanh. 주님, 우리가 이 세월을 아끼고 시간을 구원할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể tận dụng thì giờ và cứu vớt thời gian. 주님, 저희들에게 올해 많은 영혼들을 허락해 주셔서 풍성한 수확의 한 해가 될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Năm nay xin Chúa gửi cho chúng con nhiều linh hồn để đây có thể trở thành một vụ mùa mà chúng con được bội thu. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúa là 기도드렸습니다. đấng yêu thương chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 데살로니가 5장 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Thessalonica nhất đoạn 5 ạ. 데살로니가 5장 데살로니가 전서 5장 Thessalonica nhất đoạn 5 16절부터 từ câu 16 18절까지입니다. cho đến câu 18. 항상 기뻐하라 쉬지 말고 기도하라 범사에 감사하라 이는 그리스도 예수 안에서 너희를 향하신 하나님의 뜻이니라. Hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi, hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh, vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời đối với anh em trong Đấng Christ Giêsu. 예, 올해 우리가 이 새 구절의 말씀을 실천하는 한 해가 되면 좋겠습니다. Rất mong rằng năm nay của chúng ta có thể trở thành năm chúng ta thực tiễn 3 câu kinh thánh này ạ. 예, 이 기뻐하는 것은 참 중요한 것 같아요. Cái việc vui mừng là điều quan trọng ạ. 마음이 기쁘면 우리 표정도 밝아지죠. Tấm lòng mà vui mừng thì biểu cảm khuôn mặt cũng trở nên tươi mới đúng không ạ? 근데 마음이 어두우면 표정도 어두워지고 Nhưng mà tấm lòng mà u tối thì khuôn mặt cũng tối sạm lại đúng không ạ? 주변이 어두워지는 겁니다. 주변. Và khiến cho xung quanh cũng trở nên u tối theo ạ. 양떼의 형편을 부지런히 살피라고 그랬습니다. Như Chúa đã 성경에서 nói là ở trong kinh thánh là hãy coi sóc bầy chiên một cách siêng năng đúng không ạ? 양떼의 형편을 살피라는 것은 얼굴을 살피라는 얘기예요. Cái việc là coi sóc đàn chiên ở đây có nghĩa là hãy thử xem sắc thái, cái biểu cảm khuôn mặt của đàn chiên ạ. 이렇게 얼굴이 갑자기 어두워지신 분들을 보면은 마음에 분명히 문제가 있죠. Nhìn anh chị em nào mà đột nhiên vẻ mặt trở nên tối sạm đi ạ, thì kiểu gì rõ ràng là cũng đang có vấn đề trong lòng đúng không ạ? 그 신앙에서는 Ở trong đức tin ạ, 기뻐하는 것이 힘입니다. 힘. cái việc vui mừng nó là sức mạnh ạ. 예. 그래서 우리가 기뻐해야 되는 이유는 Cái lý do mà chúng ta phải vui mừng ạ, 항상 하나님께 있죠. luôn nằm ở phía của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 때문에 기쁜 거예요. Mình vui vì Đức Chúa Trời ạ. 그래서 우리가 여러 가지 상황 속에서도 기뻐할 수 있는 충분한 이유가 있습니다. Chúng ta có đầy đủ lý do để có thể vui mừng ở trong bất cứ hoàn cảnh nào ạ. 예. 그래서
항상 기뻐하셔야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải luôn vui mừng mãi mãi ạ. 예, 오늘 아침에 항상 아침에 한번 생각해 보십시오. Mỗi buổi sáng như sáng nay chúng ta hãy thử nghĩ xem ạ. 오늘은 내가 기쁜가? Hôm nay mình có vui không? 기쁘지 않다면은 Nếu như không vui ạ, 왜 기쁘지 않은가? thì mình hãy thử nghĩ xem, thế tại sao mình lại không vui? 그리고 기쁘지 않다면은 하나님께 기도해야 될 겁니다. Và nếu như không vui thì mình hãy phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời xem ạ. 하나님 제가 오늘 기쁘지 않습니다. Đức Chúa Trời ơi, hôm nay con không vui ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại như vậy ạ? 또 기쁘게 해달라고 기도하셔야 됩니다. Và phải cầu nguyện với Chúa là xin cho mình được vui mừng ạ. 그래서 항상 기뻐해야 돼요. Mình phải vui mừng luôn luôn mãi mãi ạ. 그게 하나님의 뜻입니다. Đó là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 기쁘지 않는 것은 하나님의 뜻을 거스르는 거잖아요. Cái việc không vui đó chính là đi ngược lại ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리 하나님 뜻대로 살아야 되잖아요. Chúng ta phải sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời 그래서 ạ. 올해 365일 Bởi vậy nên năm nay trong suốt 365 ngày, 매일매일 기쁘게. mỗi ngày luôn luôn vui mừng. 그럼 항상 기뻐하는 거예요. Là như vậy là mình có thể duy trì cái câu vui mừng mãi mãi rồi ạ. 그래서 기쁘지 않은 날이 있다면 Nếu như có ngày mình không vui 하나님께 기도해 보세요. thì mình hãy thử cầu nguyện với Đức Chúa Trời xem ạ. 원인을 찾아서 Mình phải tìm ra nguyên nhân 바꾸셔야 됩니다. và phải thay đổi ạ. 그리고 쉬지 말고 기도하라. Và tiếp theo Chúa có nói là hãy cầu nguyện không thôi ạ. 이 기도가 참 Cái việc cầu 중요하잖아요. nguyện là điều quan trọng đúng không ạ? 근데 쉬지 말고 기도하라 이 말씀을 오해하면 안 Nhưng 되겠습니다. nếu như chúng ta hiểu lầm câu hãy cầu nguyện không thôi thì không được ạ. 예, 기도라는 것은 Cái việc cầu nguyện ạ 하나님을 의지하고 사는 삶을 가리키는 거예요. là chỉ về đời sống dựa dẫm vào Đức Chúa Trời ạ. 우리가 입으로도 눈을 감고 무릎 꿇고 기도하는 것도 있지만 Mặc dù cái việc cầu nguyện cũng là nằm trong việc chúng ta quỳ gối xuống, nhắm mắt lại, chắp tay và cầu nguyện bằng môi miệng ạ. 기도라는 것 자체가 Nhưng chính việc cầu nguyện 의지를 말하는 거거든요. nó là nói về sự dựa dẫm 그러니까 기도하는 사람 누가 기도합니까? 겸손한 사람 기도하는 거예요. Người nào là người cầu nguyện người đó là người khiêm tốn 도움이 필요한 사람이 기도하는 거예요. Người mà cần sự giúp đỡ thì cầu nguyện 그러니까 내가 할 수 있으면은 기도를 왜 합니까? Nếu như mà mình có thể làm được thì mình cầu nguyện làm gì 하나님 물 한 잔만 떠주세요. Xin Chúa rót cho con một chén nước 그럼 기도 안 하잖아요. Chúng ta không có cầu nguyện những cái như vậy đúng không 왜냐면 물은 내가 떠먹을 수 있거든요. Tại vì cốc nước thì mình cũng có thể tự rót và uống 그러니까 내가 할 수 있는 건 기도를 안 한다니까요. Những cái mà mình có thể làm được thì mình không cầu nguyện 정말 어려움에 봉착했을 때 Nhưng mà khi mà chúng ta ở trong cái hoàn cảnh rất là khó khăn 내가 해결할 수 없는 문제를 만났을 때 저절로 기도가 되는 Khi mà 것처럼 mình gặp phải vấn đề mà mình không thể tự giải quyết được thì tự động mình sẽ cầu nguyện. 기도는 하나님이 필요할 때 기도하는 거예요. Cũng vậy cầu nguyện là khi mình cần đến Đức Chúa Trời mà mình cầu nguyện 그래 우리는 기도를 항상 우리는 하나님 항상 필요하잖아요, 그죠? Mà chúng ta thì luôn cần Đức Chúa Trời rồi 그러니까 항상 기도해야 되는 Bởi 거예요. vậy mình luôn phải cầu nguyện 그래서 쉬지 말고 기도하라는 것은 Bởi vậy nên cái việc Chúa nói rằng hãy cầu nguyện không thôi 예, 항상 하나님을 의지하는 그 마음과 자세를 유지하라는 뜻입니다. Có nghĩa là hãy duy trì cái tấm lòng và cái trạng thái là dựa dẫm vào Đức Chúa Trời luôn luôn 그래서 혹자는 기도는 영적 호흡이다 이렇게 말을 했습니다. 누가요? 누군가는 Có một ai đó đã nói rằng lời cầu nguyện giống như sự hô hấp 예, 말씀은 생명의 떡이잖아요. Lời của Chúa chính là bánh sự sống đúng không 예, 기도는 Còn lời cầu nguyện 예, 생명을 유지하는 호흡과 같습니다. giống như sự hô hấp để duy trì mạng sống 예, 밥을 안 먹고 며칠 버틸 수 있지만 Mặc dù chúng ta có thể nhịn ăn mấy ngày và vẫn chịu được 숨을 안 쉬고는 Nhưng mà nếu như không thở 몇 분도 못 버티죠. thì chúng ta không có thể chịu nổi quá mấy phút 그러니까 기도가 사실은 정말 중요한 거예요. Thực tế việc cầu nguyện là điều rất quan trọng 그 사도행전에 보면 사도들을 기도와 말씀 전하는데 전무하게 이렇게 만들거든요. Ở trong công vụ các sứ đồ chúng ta có thể để ý thấy người ta đặt riêng những người để chuyên cầu nguyện 기도와 말씀 전하는 것에 집중하게 딱 구분시켰습니다. Người ta phân biệt riêng cái người mà chuẩn bị lời của Chúa và cầu nguyện 그런데 거기에 기도하는 것이 먼저 나와요. Nhưng mà ở trong đó thì cái sự cầu nguyện được nói đến trước tiên 기도하는 것과 말씀을 전하는 것에 전무하게 했거든요. Ở trong đó có nói để biệt riêng những người cầu nguyện và giảng lời Chúa. 예, 항상 먼저 나온다는 것은 Cái gì mà luôn xuất hiện đầu 더 중요하다는 thì 뜻이거든요. có nghĩa là nó quan trọng hơn 그러니까 기도가 정말 중요한 겁니다. Bởi vậy nên sự cầu nguyện nó là cái rất quan trọng 예, 그래서 우리는 올해
정말 많은 기도를 해야 될 겁니다. Thế nên năm nay chúng ta phải cầu nguyện nhiều cái à? 예. 그래서 하노이 교회 작년 슬로건이 기도였잖아요. Câu slogan của Hội Thánh Hà Nội năm ngoái là cầu nguyện đúng không ạ? 만물의 마지막이 가까웠으니 너희는 정신을 차리고 근신하여 깨어 기도하라. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy hãy tỉnh thức cầu nguyện. cầu nguyện 좀 뭐 Đấy là câu khẩu hiệu của Hội Thánh Hà Nội à? 뭐 기도하자, 뭐 기다리자, 기대하자 뭐 이런 구호를 만들어서 Nói chung Hội Thánh Hà Nội làm ra một cái câu khẩu hiệu để hô vào mỗi chủ nhật à? 그 주일날 이렇게 제창했잖아요. 제창. Mọi người cùng nhau hô là cầu nguyện. Đó, 우리도 해야 될 것 là 같아요. chúng ta chắc cũng phải làm như vậy à? 네, 좋은 것 같아요. Thế như vậy là tốt à? 그래서 우리가 해야 되는 중요한 일이 기도이기 때문에 Vì cái việc quan trọng mà chúng ta phải làm ở đây là cầu nguyện à? 예, 기도에 힘쓰는 것이 필요합니다. Và vậy nên chúng ta phải gắng sức trong việc cầu nguyện à? 우리가 기도를 통해서 아니 그 설교를 통해서 Thông qua bài giảng ạ, 기도의 중요성을 알게 되고 chúng ta biết được tầm quan trọng của việc cầu nguyện. 또 여러 가지 기도의 방법들도 배우게 Và 되는데 chúng ta cũng học được nhiều cái phương pháp, cách thức để cầu nguyện ạ. 중요한 것은 Nhưng cái quan trọng 기도를 하는 것이 중요한 거예요. là mình phải thực tiễn cái việc cầu nguyện ạ. 예, 아무리 기도하고자 하는 마음이 있다고 하더라도 Cho dù mình có cái tấm lòng muốn cầu nguyện đến mấy đi nữa. 기도를 하지 않는다면 Nhưng trên thực tế nếu mình không cầu nguyện ạ, 예, 그것은 기도가 없는 삶이 되는 겁니다. thì đó là thành cái đời sống không cầu nguyện ạ. 이 기도는 하나님과 아주 개인적인 관계 속에서 이루어지는 거기 Việc 때문에 cầu nguyện nó được hình thành ở trong cái mối quan hệ rất cá nhân giữa cá nhân với Đức Chúa Trời ạ. 이 기도 생활은 신앙생활의 지표가 됩니다. Đời sống cầu nguyện nó sẽ trở thành cái chỉ số về đức tin của người đó ạ. 특별히 기도는 은밀한 행위잖아요. Và đặc biệt cái sự cầu nguyện nó là một cái việc làm rất đỗi bí ẩn đúng không ạ? 우리의 기도 생활이 드러나지 않습니다. 드러나지 Cái 않습니다. đời sống cầu nguyện của chúng ta thì nó không được bày tỏ ra bên ngoài đúng không 예, ạ? 그러니까 소홀히 할 수 있죠. Nên là có thể chúng ta sẽ sao nhãng trong việc này ạ. 우리가 하는 그 교회 생활은 드러나 있잖아요. Mọi đời sống của chúng ta ở trong hội thánh thì được bày tỏ ra đúng không ạ? 그 주일날 안 나오면 누가 안 나오는지 다 보이거든요. Ví dụ như ngày chủ nhật nếu có ai đó không đến thì đều thấy được ạ. 오늘 안 나오신 분이 좀 계시네요. Ở đây cũng có một vài người là hôm nay không có đến ạ. 봉사도 마찬가지고 Trong cái việc phục vụ cũng vậy ạ. 이게 드러나 있는 일은 Trong cái việc mà được bày tỏ ra 여러 가지 하나님 외에 여러 가지 동기로도 할 수 있는 그런 힘들이 있어요. nó có thể là có động lực giúp cho mình làm được cái việc đó đến từ nhiều cái yếu tố khác nhau ạ. 그러니까 안 하면 창피하잖아요, 그죠? Có thể là vì không làm thì cảm thấy xấu hổ ạ. 그러니까 또 할 수도 있고 Nên là bởi đó mà mình làm ạ. 또 안 하면 문제가 될 수 있잖아요. Nhưng mà cũng có thể là nếu mình không làm thì có vấn đề ạ. 그 봉사를 맡은 사람이 그 담당을 해주지 않으면 문제가 생기니까. Nếu mà người đảm nhận cái vai trò đó mà không có làm thì sẽ gây ra vấn đề ạ. 그런데 nên là 기도라는 것은요 Nhưng mà đối với cầu nguyện ạ, 은밀한 거란 말이에요. nó là cái việc ẩn giấu ạ. 그래서 우리가 기도에 힘쓰는 것이 사실은 더욱 어렵습니다. Bởi vậy nên để mà chúng ta gắng sức trong việc cầu nguyện nó là cái việc khó hơn nhiều ạ. 이 신앙의 그 성경에 있는 많은 말씀들은 Nhiều lời kinh thánh ở trong kinh thánh này ạ. 우리가 체험을 해야 됩니다. Chúng ta phải trải nghiệm nó ạ. 성경에서 지식이라는 단어는요, Cái từ tri thức hay sự hiểu biết ở trong kinh thánh ạ, 이 경험이랑 연결이 돼 있어요. nó liên kết với lại sự trải nghiệm ạ. 단지 지식적으로 그냥 머리로만 아는 것이 아니고요, Nó không phải chỉ đơn thuần lầm lại ở trong cái phần tri thức thôi ạ. 경험적 지식을 말하는 Mà 겁니다. ở đây là nói về cái tri thức mang cái sự trải nghiệm ạ. 체험을 해야 진짜 내게 되는 거예요. Phải trải nghiệm thì nó mới thực sự thành cái của mình ạ. 그래서 기도는 Bởi vậy nên cái việc cầu nguyện ạ, 성경의 약속들을 체험하게 해주는 겁니다. giúp cho mình trải nghiệm thực tế những cái lời hứa ạ. 성경이 이 성경 말씀 약속이잖아요. 다 Lời kinh 약속입니다. thánh chính là đều là lời hứa đúng không ạ? 예. 그런데 이 말씀이 언제 우리 삶 가운데 실행이 되냐면 Tuy nhiên những lời của Chúa này nó sẽ được thực thi ở trong tấm lòng của chúng ta khi nào ạ? 기도할 때 Khi mà chúng 체험할 ta 수 cầu 있는 nguyện 거예요. thì chúng ta có thể trải nghiệm nó ạ. 예. 하나님 기도할 때 역사하시기 때문에 그렇습니다. Vì khi chúng ta cầu nguyện thì Đức Chúa Trời làm việc nên mới vậy ạ. 기도는요, Việc cầu nguyện 하나님의 자녀만이 할 수 있는 행위예요. là một việc làm mà chỉ con cái của Đức Chúa Trời mới có thể làm ạ.
기도는 아주 특별한 겁니다. Việc cầu nguyện là điều rất đặc biệt ạ. 아무나 기도할 수 없어요. Không phải là ai cũng có thể cầu nguyện ạ. 하나님의 자녀된 사람만이 기도하는 겁니다. Chỉ người đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời mới có thể cầu nguyện ạ. 그래서 기도는 아들이 아버지께 드리는 거예요. Việc cầu nguyện là lời cầu nguyện giữa con trai dâng lên cha. 예수님도 기도를 많이 하셨어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã cầu nguyện nhiều ạ. 예수님이 기도하신 모습들을 살펴보면은 Khi mà chúng ta nhìn vào những cái hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu cầu nguyện lên Đức Chúa Trời ạ. 아버지여 이렇게 시작합니다. Đức Chúa Giêsu hay bắt đầu bằng cái từ lạy cha. 예. 천지의 주제이신 아버지여. Lạy cha, Chúa của trời và đất. 모든 기도가요 다 아버지를 부르고 있어요. Mọi lời cầu nguyện đều kêu gọi cha. 예, 아들로서 기도하는 거예요. Ngài cầu nguyện với tư cách là người làm con ạ. 십자가의 위에서도 아버지여 저들의 죄를 사하여 주옵소서. Và ngay kể cả lúc bị đóng đinh trên thập tự giá, Đức Chúa Giêsu cũng xin rằng lạy cha xin tha cho họ vì họ không biết điều mình đang làm. 대부분 아버지라고 부르고 기도하십니다. Đại đa số mọi lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu đều là kêu gọi cha. 예외도 있죠. Cũng có ngoại lệ ạ. 엘리 엘리 라마 사박다니. Eli Eli lama sabachthani. 나의 하나님이여 나의 하나님이여 어찌하여 나를 버리셨나이까. Đức Chúa Trời của con, Đức Chúa Trời của con, sao Ngài lìa bỏ con? 예, 그때는요 세상 죄를 지고 가는 죄인으로서 재판장 앞에서 기도하신 거예요. Lúc đó là Ngài cầu nguyện với tư cách là tội nhân đứng trước quan tòa. 예, 그 외에는요 다 아들로서 기도하신 겁니다. Còn lại thì Ngài đều cầu nguyện với tư cách là người làm con ạ. 겟세마네 동산에서 가장 고통스러울 그 때에도 그러니까- 예수님은 기도하셨습니다. Kể cả lúc mà rất đau đớn ở vườn Gethsemane, Đức Chúa Giêsu cũng đã dâng lời cầu nguyện khẩn nài lên Đức Chúa Trời ạ. 아바 아버지여 Abba, cha, 아버지께서는 모든 것이 가능하시오니 이 잔을 내게서 옮기시옵소서. cha có thể làm được mọi điều, vậy xin hãy xin cho chén này lìa khỏi con. 아바 아버지여. Abba, cha. 아바는 아빠잖아요, 아빠. Abba ở đây tức là cha đấy ạ. 아바는 아람어입니다, 아람어. Cái từ Abba là tiếng Aram ạ. 우리는 아빠와 아버지가 구분돼 있죠? 베트남에는 없나요? 아, 없어요? 그렇구나. 한국어에는 아빠와 아버지가 구분돼 있어서 어린아이들이 아버지를 부르는 호칭과 성인들이 부르는 호칭이 나눠져 있어요. Ở bên Hàn Quốc ạ, thì cái từ cha giữa người lớn gọi và trẻ con gọi dành cho cha mình thì nó sẽ được phân biệt ra. Trẻ con thì sẽ gọi ba theo cái cách khác, mà người lớn gọi ba theo cái cách khác ạ. 근데 여기 아바는 이제 아람어인데 Cái tiếng và cái từ Abba ở đây là tiếng Aram ạ. 아람어도 구분이 안 돼 있어요. Và tiếng Aram thì nó cũng không có phân biệt ra. 그래서 여기 아빠는 아람어이고 뒤에 아버지는 헬라어를 반복해서 말씀해 주신 겁니다. Cái tiếng Abba ở đằng trước là tiếng Aram và tiếng cha ở đằng sau là liên tục lặp lại và là tiếng 히브리어. là tiếng 헬라어. Hy Lạp ạ. 네. 그래서 이제 이걸 어린 아이가 부르는 호칭으로 아빠라고 부르는 건 아닌 것 같아요. Có vẻ như đây không phải là cái cách kêu gọi của con nhỏ dành cho cha. 어쨌든 아버지를 친근하게 부르는 그런 표현은 맞습니다. Tóm lại thì đây là một cái cách gọi cha một cách rất là thân thuộc ạ. 예, 누가복음 11장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 11 ạ. 누가복음 11장 Luca đoạn 11 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 예수께서 한 곳에서 기도하시고 마치심에 제자 중 하나가 여짜오되 주여 요한이 자기 제자들에게 기도를 가르치신 것 같이 우리에게도 가르쳐 주옵소서. Đức Chúa Giêsu đang cầu nguyện ở một nơi kia. Khi cầu nguyện xong, một môn đồ thưa với Ngài: Lạy Chúa, xin dạy chúng con cầu nguyện như rằng đã dạy các môn đồ mình vậy. 예수께서 이르시되 너희는 기도할 때에 이렇게 하라. 아버지여 이름이 거룩히 여김을 받으시오며. Ngài phán với họ: Khi các con cầu nguyện, hãy nói: Lạy Cha, nguyện danh Cha được tôn thánh, vương quốc Cha được đến. 주님이 알려주신 그 기도의 제목들도 보면은 Nếu như chúng ta nhìn vào trong đề mục mà Chúa dạy cho ạ, 아버지를 부르고 있잖아요. ở đây cũng đang gọi là cha đúng không ạ? 그러니까 우리는 아들로서 기도하는 거예요.
Bởi vậy nên chúng ta cầu nguyện với tư cách là người làm con ạ. 여기 11장에는 기도의 그런 내용들이 쭉 기록이 돼 있는데 Ở trong sách Luca đoạn 11 này liên tục ghi chép về nội dung về sự cầu nguyện ạ. 여기 보면 이제 간절하게 청하는 친구가 등장을 하고요. Và ở trong này ạ, có xuất hiện đến một cái lời cầu nguyện này xin tha thiết của người bạn ạ. 그래서 이 기도를 간절하고 lời cầu nguyện này 지속적이게 하라는 그런 의미를 갖고 있잖아요. nó mang theo ý nghĩa là lời cầu nguyện mà khao khát và mang tính liên tục ạ. 예, 그리고 11절에 보시면요. Và trong câu 11 ạ, 11절에 câu 11. 너희 중에 아비된 자가 누가 아들이 생선을 달라 하면 생선 대신에 뱀을 주며 알을 달라 하면 전갈을 주겠느냐. Trong các con có ai làm cha khi con mình xin bánh mà cho đá chăng, hay xin cá mà cho rắn, thay vì cá chăng, hay xin trứng mà cho bọ cạp chăng? 너희가 악할지라도 좋은 것을 자식에게 줄 줄 알거든 하물며 너희 천부께서 구하는 자에게 성령을 주시지 않겠느냐? Vậy nếu các con là người xấu còn biết cho con cái mình các vật tốt, huống chi cha các con ở trên trời lại chẳng ban Đức Thánh Linh cho người xin Ngài sao? 기도를 들으시는 주체를 아버지라고 말씀하신 Ở 거예요. đây có nói rằng chủ thể mà lắng nghe lời cầu nguyện là cha. 부모의 특징은 무엇입니까? Đặc trưng của cha mẹ là gì ạ? 자녀에게 좋은 것을 주고자 한다는 거예요. Cha mẹ là muốn ban những cái điều tốt cho con mình, những điều tốt ạ. 예, 여기 예수님께서 비유하신 말씀도 Kể cả trong cái ví dụ ở trong lời của Đức Chúa Giêsu cũng vậy ạ. 너희가 악할지라도 좋은 것을 자식에게 주지 않겠느냐. Chẳng phải là cho dù các ngươi là người xấu thì vẫn muốn cho con cái của mình những điều tốt hay sao? 하나님은 더욱 그러하시죠. Thì Đức Chúa Trời còn hơn thế đúng không ạ? 하나님은 좋으신 분이니까 더욱 좋은 것을 주시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng tốt lành ạ, nên là Ngài càng muốn ban những điều tốt ạ. 예. 한 번은 아들에게 선물을 주려고 준비를 했습니다. Có một lần thầy đã chuẩn bị một món quà để tặng cho con trai ạ. 예. 아들 시계가 고장이 나서 Cái lúc đó thì đồng hồ của con trai thầy bị hỏng ạ. 시계를 이제 준비를 했습니다. Thì thầy đã chuẩn bị cái đồng hồ ạ. 예. 근데 그냥 주면은 감사함을 모를 수 있으니까. Nhưng mà nếu cứ thế mà cho thì có thể nó không biết ơn ạ. 예. 이제 미션을 줬습니다. Nên là thầy đã cho nó một cái nhiệm vụ ạ. 예. 그래서 이제 이것을 하면은 선물을 줄 것이다. Nếu như mà còn làm xong cái nhiệm vụ này thì ba sẽ tặng quà cho con. 예. 당연히 저는 선물을 받을 욕심에 그것을 잘 할 것이다 생각을 했죠. Đương nhiên là thầy nghĩ là nó sẽ có cái tấm lòng là muốn đạt được món quà đó nên là sẽ chăm chỉ để hoàn thành nhiệm vụ ạ. 좋은 선물이잖아요, 그렇죠? Mà đây là món quà tốt ạ. 근데 안 하는 거예요. Nhưng mà nó không chịu làm ạ. 아니 그걸 해야 이거 선물을 주는데. Nó phải làm cái đó thì mới được tặng quà chứ. 시계가 고장 났는데. Cái đồng hồ của nó bị hỏng rồi ạ. 시계를 주고 싶은데. Mình muốn cho nó cái đồng hồ ạ. 그걸 안 하는 거예요. Nhưng mà nó không làm cái nhiệm vụ ạ. 와, 답답하더라고요. Thực sự là rất bức bối ạ. 하나님의 마음이 이렇겠다. Tấm lòng của Đức Chúa Trời chắc có lẽ cũng thế này ạ. 하나님은 우리를 위해서 많은 선물을 준비하시잖아요. Đức Chúa Trời chuẩn bị rất nhiều món quà cho chúng ta. 하나님은 우리에게 주시고자 하는 것들이 많으실 겁니다. Sẽ có rất nhiều cái mà Đức Chúa Trời chuẩn bị và ban cho chúng ta, muốn ban cho chúng ta. 근데 구하질 않네. Nhưng mà mình không tìm cầu này. 너희가 얻지 못하면 구하지 아니하며. Anh em không nhận được vì anh em không cầu xin. 와, 내가 선물을 준비를 했는데 Rõ là ta đang chuẩn bị nhiều quà như thế này. 너무 주고 싶으신 거예요. 하나님은 rất là 너무 muốn 주고 quà. 싶어요. Đức Chúa Trời rất là muốn cho ạ. 근데 받을 마음이 없네요. Nhưng mà cái người kia thì lại không có tấm lòng muốn nhận ạ. 그러니까 못 주시는 거예요. Bởi vậy nên Ngài không thể cho ạ. 하나님 우리에게 좋은 마음도 주실 수도 있고요. Đức Chúa Trời cũng có thể ban cho chúng ta tấm lòng tốt ạ. 또 능력도 주실 수도 Ngài cũng 있고. có thể ban cho chúng ta năng lực ạ. 얼마나 좋은 것들이 하나님께 많습니까? Có rất nhiều điều tốt đẹp biết bao ở phía của Đức Chúa Trời ạ. 각양 좋은 은사와 선물들이 다 위로부터 온다고 그랬어요. Ở trong Kinh Thánh đã nói mọi ơn lành tốt đẹp và tặng phẩm toàn hảo đều đến từ thiên thượng ạ. 예? 선물이 Quà 위에부터 온다고 là 그랬잖아요. đến từ bên trên ạ. 하나님은 선물을 준비하시는 분인데 Đức Chúa Trời là đấng chuẩn bị quà. 우리가 이제 어린 아이들처럼 부모님의 선물에 관심이 없을 수 있다라는 거예요. Nhưng mà chúng ta cũng có thể không quan tâm đến món quà giống như những em nhỏ đối với ba mẹ ạ. 우리가 기도하는 대상은 아버지입니다. 아버지. Đối tượng mà chúng ta cầu nguyện là cha, 하나님 아버지. là Đức Chúa Trời cha, 우리를 가장 사랑하시고 là đấng yêu thương chúng ta nhất ạ, 우리를 가장 잘 아시고 là đấng biết rõ chúng ta nhất ạ, 우리의 모든 필요를 자세히 아시는 và là đấng biết tỉ mỉ những điều chúng ta cần nhất ạ. 우리를 위해서 많은 선물을 예비하셨습니다. Ngài đã chuẩn bị những điều cần thiết cho chúng ta. 그 사실이죠. Đó là sự thật ạ.
우리는 더욱 구해야 됩니다. Chúng ta phải tìm cầu hơn nữa. 예, 그래야 그것을 받을 수가 있어요. Phải thế thì chúng ta mới có thể đón nhận được ạ. 10절 같이 읽어보겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng đọc ạ. 구하는 Vì hễ ai 이마다 xin thì 받을 được, 것이요 ai tìm thì 찾는 gặp, 이가 찾을 ai gõ thì 것이요 cửa sẽ được mở. 두드리는 이에게 열릴 것이니라. 아니 구하지 않고 찾지 않고 두드리지 않으면 얻을 수가 없잖아요. Nếu không xin, không có tìm, không có gõ thì không có thể tìm được ạ, không có được ạ. 그 선물을 준비해서 주고자 하시는 아버지가 Người cha đang chuẩn bị cái món quà để trao đi ạ, 얼마나 주고 싶겠어요. sẽ muốn trao đi biết bao nhiêu đấy ạ, 그런데 줄 수 없어요. nhưng mà lại không có thể trao đi ạ, 구하지 않으니까. vì không có tìm ạ. 또 기도는 사랑과도 연결이 돼 있습니다. Và việc cầu nguyện cũng liên kết với tình yêu thương ạ. 우리가 관심 있는 것은 자꾸 생각이 나죠. Thường thì chúng ta hay nghĩ về những cái mà mình quan tâm đúng không ạ? 예, 우리가 가족들을 사랑하기 때문에 Vì mình yêu thương gia đình ạ, 예, 가족들을 생각하고 nên mình nghĩ đến gia đình ạ, 가족들에게 관심이 있습니다. và mình quan tâm đến gia đình ạ. 기도는 Lời cầu 대부분 nguyện ạ, 내가 관심 있는 것에 하게 돼 있어요. lời cầu nguyện thì đại đa số mình sẽ cầu nguyện vào những cái mà mình quan tâm ạ. 관심 있다는 건 내가 사랑하고 있다는 거거든요. Mình quan tâm có nghĩa là mình yêu thương nó ạ. 예. 사랑과 연결이 돼 있는 거예요. Cái này nó liên kết với lại tình yêu thương đấy ạ. 주님을 사랑할 때 Khi mà chúng ta yêu 주님과의 thương Chúa ạ, 그 기도의 시간을 귀하게 여깁니다. thì chúng ta sẽ xem trọng cái thời gian cầu nguyện với Chúa ạ. 또 내가 간구하는 모든 것은 내가 사랑하는 것들을 간구하는 거예요. Và chúng ta cầu 내가 기도하는 것은 mọi cái việc mà chúng ta cầu nguyện ạ, 예. 사랑하는 사람을 위해서 기도합니다. là mình cầu nguyện cho những người mà mình yêu thương ạ. 또 내가 정말 간절히 사모하는 그 일이 이루어지기를 기도하는 거예요. Và mình cầu nguyện là vì mong muốn cho cái điều mà mình thực sự rất là muốn đạt được đó, 내가 cầu nguyện để cho nó đạt 네. được ạ. 내가 사람들의 영혼을 사랑하면 Nếu như mà mình yêu thương linh hồn của người khác 예, ạ, 전도를 위해서 기도한다니까요. thì mình sẽ cầu nguyện cho việc truyền giảng ạ. 그러니까 반대로 기도하지 않는다는 것은 Nhưng ngược lại, việc mà chúng ta không cầu nguyện ạ, 별로 관심이 없다는 거예요. có nghĩa là chúng ta không quan tâm mấy ạ. 관심이 많을 때 그 기도하는 겁니다. Khi mà chúng ta quan tâm nhiều thì mình sẽ cầu nguyện cho điều đó ạ. 우리가 신앙에 관심이 많으면 신앙을 위해서 우리가 기도할 겁니다. Nếu như chúng ta quan tâm đến đức tin thì chúng ta sẽ cầu nguyện về đức tin nhiều ạ. 예, 교회에 관심이 많아야지만 교회를 위해서 기도하게 돼 있어요. Mình phải quan tâm về hội thánh nhiều thì mình mới có những lời cầu nguyện nhiều cho hội thánh ạ. 그러니까 기도라는 것은 사랑과 관련돼 있는 거예요. Việc cầu nguyện nó liên quan với cái tình yêu thương ạ. 예, 내가 사랑하는 것을 간절히 찾게 돼 있습니다. Mình sẽ khao khát tìm cầu cái mà mình yêu thương ạ. 우리는 반대로 할 필요가 있겠죠. Chúng ta cũng phải làm ngược lại đúng không ạ? 우리가 기도함으로써 Bởi sự cầu nguyện ạ, 마땅히 사랑할 것들에 대해서 관심을 크게 가질 수 있습니다. chúng ta phải có thể đem theo cái sự quan tâm lớn đối với cái mà mình yêu thương ạ. 예, 기도하면요 신령한 것이 계속 가까워져요. Và sự cầu nguyện làm cho mình trở nên gần gũi với những điều thuộc linh ạ. 하나님과 가까워진다니까요. Làm cho mình gần gũi với Đức Chúa Trời hơn 그리고 ạ. 거룩하지 못한 것들과 멀어지게 돼 있습니다. Và làm cho mình rời xa khỏi những điều không thánh sạch ạ. 그런데 반대로 Nhưng ngược lại ạ, 우리가 세상을 사랑하면 nếu như chúng ta yêu thương thế gian ạ, 기도와 점점 멀어집니다. nó sẽ làm cho chúng ta dần dần xa đi với sự cầu nguyện ạ. 그리스도인이 세상적인 것을 기도할 순 없거든요. Cơ đốc nhân thì không phải thể nào mà cầu nguyện những cái mang tính thế gian được ạ. 그러니까 신령한 것을 위해서 기도하게 되면은 Chúng ta mà cầu nguyện những cái thuộc linh ạ, 우리는 거룩한 것들과 계속 가까워지게 될 겁니다. thì chúng ta sẽ trở nên gần gũi với những cái thánh sạch ạ. 기도를 잘 하려면요. Để có thể cầu nguyện tốt được ạ, 기도의 제목이 있어야 돼요. chúng ta phải có đề mục cầu nguyện ạ. 그 제목을 우리가 잘 잡는 것이 필요합니다. Chúng ta cần phải nắm tốt cái đề mục cầu nguyện ạ. 예수님께서 가르쳐 주신 그 기도의 내용도 Trong nội dung cầu nguyện mà Đức Chúa Giêsu dạy chúng ta ạ, 중요한 기도의 제목을 알려 주신 거잖아요. cũng nói cho chúng ta biết cái đề mục cầu nguyện quan trọng đúng không ạ? 그래서 우리가 기도의 뼈대를 일단 세울 필요가 있습니다. Đầu tiên là chúng ta phải lên phần sườn cho lời cầu nguyện ạ. 예, 그러면은 기도의 내용이 풍부해져요. Vậy thì cái lời cầu nguyện của chúng ta nó sẽ trở nên phong phú ạ. 우리가 막상 기도하려고 그러면 뭘 기도해야 될지 모르겠죠. Khi mà chúng ta cầu nguyện, đột nhiên cầu nguyện thì chúng ta sẽ thấy là không biết là phải cầu nguyện về điều gì đúng không ạ? 예, 그래서 기도의 내용이 별로 없으니까 기도가 짧게 Và 끝나잖아요. vì không có mấy cái để cầu nguyện nên là kết thúc lời cầu nguyện trong một cái thời gian ngắn ạ. 기도의 뼈대를 세워야 됩니다. Nhưng mà chúng ta phải lên trước về cái sườn cho lời cầu nguyện ạ.
일단은 하나님께 영광을 돌리는 기도가 필요해요. Đầu tiên mình phải có lời cầu nguyện dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. 그리고 자백하는 것이 필요합니다. Và chúng ta cũng cần có lời cầu nguyện xưng tội ạ. 그리고 감사하는 것, Và lời cầu nguyện cảm tạ. 그 이후에 간구하는 게 필요합니다. Và sau đó là những lời lài xin ạ. 예, 영광, Vinh quang, 자백, xưng tội, 감사, cảm tạ, 간구. kêu cầu. 영광, Vinh quang, 자백, xưng 감사, tội, cảm tạ, 간구. kêu cầu. 요 네 개의 뼈대가 세워지면은 Chúng ta mà lên cái sườn 4 cái lớn này lên ạ. 우리 기도가 풍성해져요. Lời cầu nguyện của chúng ta sẽ trở nên rất phong phú ạ. 이 네 가지 주제를 기억하면서 계속 기도를 하거든요. Chúng ta phải luôn nhớ đến 4 cái sườn này để cầu nguyện theo ạ. 그죠? Đúng không ạ? 마태복음 6장에 trong- 주님이 알려주신 그 기도를 보면은 Ở trong Matthew đoạn 6 trong đó có lời cầu nguyện mà Đức Chúa Giêsu dạy ạ. 어떻게 시작합니까? Trong đó bắt đầu bằng cái gì ạ? 예, 하늘에 계신 우리 아버지여, Lạy cha, 이름이 거룩히 여김을 받으시오며. lạy cha của chúng con ở trên trời, danh cha được tôn thánh. 예, 이것이 하나님의 영광을 구하는 기도입니다. Đây là lời cầu nguyện tìm sự vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. 하늘에 계신 우리 아버지, Cha của 하나님이 chúng con ở 계신 trên trời. 위치를 말씀하시고, Ở đây là nói về vị trí của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님의 위엄과 영광을 선포하는 것으로 시작하잖아요. Và được bắt đầu bởi sự vinh quang và uy nghiêm của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예, 우리가 기도할 때 하나님의 영광을 기리는, 찬양하는 그 기도 필요합니다. Chúng ta cũng cần có lời cầu nguyện để dâng vinh quang lên cho Đức Chúa Trời ạ. 예. 하나님 얼마나 크신 분입니까? Đức Chúa Trời là đấng to lớn biết bao ạ. 우리가 기도할 때 이런 내용을 말하는 것은 단지 기도문을 아름답게 꾸미는 그 정도가 아닌 거예요. Khi mà chúng ta cầu nguyện thì những lời như thế này không phải là để cho chúng ta là làm cho câu văn cầu nguyện của mình trở nên phong phú và đẹp đẽ hơn ạ. 기도를 통해서 하나님이 얼마나 크신 분인지를 Mà thông qua lời 점점 cầu nguyện 되새기는 거예요. chúng ta dần dần cứ nhai lại để xem biết Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng to lớn dường nào ạ. 우리가 하나님을 알아야 됩니다. Chúng ta phải biết về Đức Chúa Trời ạ. 하나님 얼마나 전능하신 분입니까? Đức Chúa Trời là đấng toàn năng biết bao ạ. 얼마나 사랑과 자비가 많으신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng có tình yêu thương và sự từ bi nhiều biết bao ạ. 하나님 용서의 하나님이시죠. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời của sự tha thứ đúng 그것을 không ạ? 우리가 기도로서 하나님께 영광을 돌려야 됩니다. Chúng ta cần phải dâng vinh quang lại cho Đức Chúa Trời bằng lời cầu nguyện như vậy ạ. 그것이 찬양이에요. Đó chính là sự ca ngợi ạ. 그 찬양이에요. Đó chính là ca ngợi ạ. 찬양은 노래만 있는 게 아닙니다. Sự ca ngợi ạ, nó không phải là chỉ về bài hát ạ. 그것은 찬송이고요. Cái đấy là thánh ca thôi ạ. 찬양은 Còn ca ngợi ạ 하나님께 영광 돌리는 모든 것이 찬양이에요. là mọi cái dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. Đó là ca ngợi ạ. 그래서 우리 기도는요. Bởi vậy lên lời cầu nguyện của chúng ta, 하나님께 영광을 돌리는 그 기도를 하셔야 됩니다. chúng ta phải có lời cầu nguyện dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. 그 하나님에 대한 묵상이 있어야지만 Và chúng ta phải có sự suy ngẫm về Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 어떤 분인지를 알고 찬양할 수 있죠. Chúng ta mới biết Đức Chúa Trời là đấng như thế nào và dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời ạ. 그리고 두 번째는 자백의 기도예요. Và cái thứ hai đó chính là sự xưng tội ạ. 이 기도에서 가장 중요한 것은 Ở trong lời cầu nguyện 거룩한 삶입니다. cái quan trọng ở đây đó chính là đời sống thanh sạch ạ. 시편 66편을 bo시죠. Chúng ta cùng mở Thi Thiên đoạn 66 ạ. 어, 5만 번 기도 응답을 받은 조지 뮬러라는 사람이 Có 있었는데요. một người tên là George Mueller đã nhận được 50.000 sự ứng đáp trong lời cầu nguyện ạ. 그분이 기도 하는 원칙 중에 하나가 Một trong những nguyên tắc cầu nguyện của người này ạ, 이 시편 66편 18절을 기도하는데 원칙으로 삼았답니다. ông luôn xem Thi Thiên đoạn 66 câu 18 là nguyên tắc để mình cầu nguyện ạ. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. Nếu lòng 내가 tôi 내 xu hướng về 마음에 điều ác, 죄악을 Chúa chẳng 품으면 nghe tôi đâu. 주께서 듣지 아니하시리라. 예, 이 죄가 있으면 Nếu như có tội lỗi 하나님이 듣지 thì 않으시잖아요. Đức Chúa Trời không lắng nghe ạ. 여호와의 손이 짧아 구원치 못하심도 아니요 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라. Tay Đức Giê-hô-va chẳng phải ngắn mà không cứu được, tai Ngài chẳng phải nặng mà không nghe được. 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 Nhưng vì tội lỗi của anh em mà đã ngăn cách anh em với Đức Chúa Trời. 그 죄가
그 얼굴을 가리워서 너희를 듣지 못하시게 함이니. che mặt Ngài lại để Ngài không nghe thấy lời cầu nguyện của anh em. 그 죄가요 하나님의 얼굴을 가린다 그랬거든요. Tội lỗi đã được nói là làm che mặt Đức Chúa Trời lại à? 그러니까 죄악을 품으면 Nếu như lòng mình mưu cầu điều tội lỗi à, 예, 기도가 막히는 거예요. thì nó sẽ làm ngăn trở cái sự cầu nguyện của chúng 죄악을 ta. 품는다는 Ấp ủ cái tội ác à? 지속적인 죄를 가리키는 거예요. Có nghĩa là chỉ về cái tội mà liên tục phạm à? 그러니까 하나님 앞에 합당치 못한 것을 알면서 Trong khi mình biết những cái điều này nó không có đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời à? 그것을 해결하지 않고 Nhưng mình không có giải quyết nó à? 계속 갖고 가는 거죠. Và mình cứ đem theo nó đi theo à? 그게 죄악을 품고 있는 상태예요. Đó là cái trạng thái mà mình ấp ủ cái điều ác à? 이거는 먼저 그 죄악을 버리기 전에는 하나님이 기도를 듣지 않으십니다. Trước khi mà chúng ta bỏ đi tội ác này ạ, thì Đức Chúa Trời sẽ không lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta đâu ạ. 아들이 아버지와의 관계가 좋지 않은데 Trong khi mối quan hệ giữa người cha với người con mà không tốt à? 뭐 이것저것 아버지한테 달라고 하면은 Mà mình lại xin cha mình là cho mình cái này cái kia, 아버지가 주시겠어요? thì liệu rằng cha mình có cho không ạ? 안 주시죠. Sẽ không cho đúng không ạ? 예. 불편한 그런 얼굴로 자녀를 쳐다보게 될 겁니다. Mà sẽ nhìn con với lại cái khuôn mặt khó chịu đúng không ạ? 네가 지금 이거를 이야기할 때니 Bây giờ có phải lúc con nói này không? 네가 잘못한 것을 알지 못하는구나. Hóa ra là con không biết mình làm sai cái gì đúng không? 예. 그 관계가 정상적으로 바뀌어야지만 간구라는 것이 Mối 이루어지잖아요. quan hệ phải hồi phục về bình thường thì mới có cái được gọi là cầu xin ạ. 그래서 이 기도는요 우리를 거룩하게 만들어 주는 거예요. Lời cầu nguyện làm cho chúng ta trở nên thanh sạch hơn ạ. 예. 기도는 죄를 갖고서는 할 수가 Bởi 없습니다. vì nếu như chúng ta đem theo sự cầu nguyện thì không có thể nếu như mà chúng ta đem theo tội lỗi thì không có thể cầu nguyện được ạ. 그 베드로전서 3장에 보면은 Ở trong Phi-rơ nhất đoạn 3, 남편 된 자들아 ở trong đó có nói là hỡi những người làm chồng. 나오잖아요. 남편 된 자들아라고 Ở những- 나오잖아요. Ở trong đấy có xuất hiện cái câu là hỡi những người làm 그래서- chồng ạ. 이 아내와 지식을 따라 아내와 동거하고 Hãy đem theo sự hiểu biết mà chung sống với vợ mình. 이 아내를 더 연약한 그릇으로 알아. Phải biết vợ mình là phải yếu hơn. 그런 말씀을 하고 있잖아요. Ở trong đó thì có lời nói như vậy ạ. 그런데 그 마지막 부분에 보면 Và ở phần cuối cùng có nói ạ, 이는 너희 기도가 막히지 아니하게 하려 함이라. để lời cầu nguyện của anh em không bị ngăn trở. 예? 기도가 막힐 수도 있다니까요. Tức là lời cầu nguyện của mình có thể bị ngăn trở ạ. 기도가 막혀요. Lời cầu nguyện sẽ bị ngăn trở 네. ạ. 그러면 내가 많이 기도해도 하나님은 듣지 못하시는 거예요. Cho dù mình có cầu nguyện nhiều thì Đức Chúa Trời cũng không có nghe ạ. 그러니까 죄가 있으면 기도가 막히고요. Nếu như có tội lỗi thì lời cầu nguyện của mình sẽ bị ngăn trở ạ. 또 가정에서 문제가 있어도 기도가 막힙니다. Và nếu như trong gia đình có vấn đề thì lời cầu nguyện cũng bị ngăn trở ạ. 그러니까 마음이 평안해야지만 Nghĩa là tấm lòng của mình phải bình an ạ, 하나님께 기도할 수 있거든요. thì mới có thể cầu nguyện lên Đức Chúa Trời ạ. 우리가 그런 경험을 많이 해보시잖아요. Chúng ta cũng đã có những trải nghiệm nhiều về điều đó rồi 그 đúng không ạ? 마음의 평강이 깨질 때는 기도가 안 됩니다. Khi mà trong lòng mình mất đi sự bình an ạ, thì không có cầu nguyện được ạ. 기도는 정말 극도의 영적인 행위예요. Cầu nguyện chính là hành động 아주 영적인 và thuộc linh cực độ ạ. 행위입니다. 예. 그냥 입으로 말한다고 해서 그 기도가 되는 게 Không 아니에요. phải cứ nói bằng miệng ra là đó là lời cầu nguyện ạ. 기도가 막힌다니까요. Lời cầu nguyện nó sẽ bị ngăn trở ạ. 그래서 자백의 기도가 Bởi 필요합니다. vậy nên mình cần có cái lời cầu nguyện xưng tội ạ. 예, 19절을 보시죠. Ta nhìn câu 19 ạ. 그러나 하나님이 실로 들으셨으며 내 기도 소리에 주의하셨도다. Nhưng Đức Chúa Trời thật có nghe, Ngài đã lắng tai nghe tiếng cầu nguyện tôi. 예, 시편 기자는요. Ký giả sách Thi Thiên ạ. 이 기도를 통해서 자신의 삶을 깨끗하게 했던 거예요. Đã làm cho đời sống của mình thanh sạch nhờ lời cầu nguyện ạ. 그러니까 기도 생활을 바르게 하려고 하면 Nếu muốn đời sống cầu nguyện của mình được đúng đắn ạ, 생활이 바르게 될 수밖에 없어요. thì đời sống của mình không thể nào mà không có đúng đắn được ạ. 예, 작은 거라도요. Cho dù là cái nhỏ đi nữa ạ. 하나님 앞에 문제가 있으면 기도 안 돼요. Nhưng mà nếu như có vấn đề với Đức Chúa Trời thì cũng không cầu nguyện được ạ. 기도가 안 되는 Cầu 거예요. nguyện không có được ạ. 그래서 Bởi vậy nên ạ, 우리는 기도가 막히지 않도록 하는 것이 필요합니다. chúng ta cần phải làm sao cho lời cầu nguyện của chúng ta không bị ngăn trở ạ. 매일매일 Mỗi ngày ạ. 삶을 돌아봐야 돼요. Chúng ta cần phải nhìn lại đời sống của mình ạ. 그러니까 반성을 해도 Cho dù là mình có kiểm điểm ạ, 자백을 안 하는 경우가 있거든요. nhưng mà có thể có trường hợp là lại không ăn năn ạ.
그렇잖아요. 우리가 Đúng rồi. 어떤 부분에 있어서 이게 참 하나님 앞에 죄송하다. Ví dụ như con mình nói là vì cái này cái kia mà mình cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Trời. 내가 잘 못 살고 있다. 이렇게 아. 생각을 해도 Và mình đang sống không có đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời. 거기서 끝나면 안 되거든요. Nhưng mà nếu như mà mình chỉ dừng lại ở đó thì không được ạ. 자백을 해야 되는 거예요. Mình phải xưng tội nữa ạ. 예, 그래서 하루를 돌아보면서 Khi mà mình nhìn lại một ngày của mình ạ, 우리의 합당치 못한 마음들, những cái tấm lòng chưa đúng đắn ạ, 또 생각들, những suy nghĩ chưa đúng đắn ạ, 행동들, những hành động chưa đúng đắn 또 계획들 và những kế hoạch, 그런 것들을 다 낱낱이 자백해야 돼요. chúng ta cần phải xưng tội của nó một cách cụ thể ạ. 그래야 깨끗해지는 거예요. Phải thế thì mình mới trở nên thanh sạch, trong sạch được ạ. 그리고 하나님 우리에게 약속해 주셨잖아요. Và như Đức Chúa Trời đã hứa với chúng ta ạ, 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 nếu chúng ta xưng tội mình 그는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시고. thì Ngài là thành tín sẽ tha tội cho chúng ta, đúng không ạ? 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm ạ. 네, 요한일서 1장. Chúng ta mở sách Giăng Nhất ạ. 요한일서 1장은 구원받은 사람에게 주신 말씀이죠. Sách Giăng Nhất là lời Kinh Thánh dành cho những người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 1장 9절입니다. Đoạn 1 câu 9 ạ. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. Còn nếu chúng 만일 ta xưng 우리가 tội mình 우리 thì 죄를 Ngài là thành 자백하면 tín, công 저는 chính sẽ tha 미쁘시고 tội cho 의로우사 chúng ta 우리 죄를 và tẩy sạch chúng ta 사하시며 khỏi mọi điều bất 모든 chính. 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. 예, 이 약속이 있으니까 얼마나 좋습니까? Vì có lời hứa này nên thật tốt với bao ạ. 이건 구원받지 못한 사람이 자백하면 죄를 용서해 주신다는 말씀은 아닙니다. Lời Kinh Thánh này không phải là mang theo ý nghĩa là những người chưa nhận được sự cứu rỗi nếu xưng tội thì sẽ nhận được sự cứu rỗi đâu ạ. 구원받은 사람이 Mà là người đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 하나님의 자녀가 된 사람이 Người đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에 합당치 못한 것이 있을 때 Khi mà có điều gì chưa đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời, 그때 자백하라는 거예요. lúc đó hãy xưng tội ạ. 얼마나 좋은 약속이에요. Đây là cái lời hứa tốt biết bao ạ. 우리가 자백하면 하나님은 다 용서해 주시죠. Khi mà chúng ta xưng tội thì Đức Chúa Trời sẽ tha thứ ạ. 하나님하고의 관계가 회복된다는 말이에요. Có nghĩa là mối quan hệ của chúng ta với Đức Chúa Trời sẽ được hồi phục ạ. 예. 그런데 자백하지 않으면 Tuy nhiên nếu như chúng ta không xưng tội ạ, 입으로 반드시 자백해야 됩니다. thì nhất định bằng chính miệng của mình sẽ phải xưng tội ạ. 자백하지 않으면 그 하나님하고의 관계는 여전히 Bởi vì ạ, nếu như mà mình không chịu xưng tội thì mối quan hệ của mình với Đức Chúa Trời nó vẫn vậy ạ. 문제가 생기는 Nó 거예요. vẫn sẽ là có vấn đề ạ, nảy sinh vấn đề ạ. 기도가 안 되게 돼 있어요. Nó vẫn sẽ là không cầu nguyện được ạ. 기도해야 돼요. 자백해야 돼요. Nên mình phải xưng tội ạ. 이 자백이라는 것은 죄를 멈추겠다고 하는 의지적인 표현입니다. Sự xưng tội chính là cái ý chí để thể hiện rằng mình muốn dừng lại cái tội lỗi này ạ. 죄를 갖고 있으면요, Nếu như cứ mang theo tội lỗi ạ 그걸 자백하지 않아요. thì sẽ không có xưng tội ạ. 예, 계속 죄를 지을 건데 Bởi vì sẽ kiểu gì mình vẫn cứ sẽ phạm tội ạ. 그 자백해서 뭐 하겠어요? Thì xưng tội làm gì ạ? 자백하면 더 불편하게만 하겠죠. Xưng tội xong chỉ cảm thấy khó chịu hơn thôi ạ. 그러니까 자백 안 하는 거예요. Nên là không có xưng tội ạ. 의미가 없다고 생각하거든요. Mình suy nghĩ rằng nó không có ý nghĩa gì ạ. 그런데 자백은 자기 죄를 멈추겠다고 하는 의지적인 표현이에요. Tuy nhiên cái sự xưng tội chính là cái mang tính ý nghĩa rằng mình sẽ dừng lại cái hành vi phạm tội này của mình. 그래서 죄를 자백하면 자백할수록 Bởi vậy nên mình càng xưng tội của mình bao nhiêu 죄와 멀어집니다. thì tội lỗi nó sẽ rời xa mình ạ. 하나님과 가까워지는 거예요. Sẽ làm cho mình gần với Đức Chúa Trời hơn ạ. 하나님께 영광을 찬양하고 죄를 자백하는 것. Mình dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời và thứ hai đó là xưng tội ạ. 그리고 감사합니다. Và thứ ba đó là cảm tạ. 우리 감사할 게 너무너무 많죠. Có rất nhiều cái để chúng ta cảm tạ đúng không ạ? 네. 오늘 숨을 쉬는 것 감사합니다. Cảm tạ Cha vì hôm nay con được thở đúng không ạ? 그래서 범사에 감사하라고 돼 Bởi 있잖아요. vậy nên trong Kinh Thánh mới nói là cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh ạ. 모든 것이 감사해요. Cảm tạ về mọi điều ạ. 감사할 게 너무너무 많습니다. Có quá nhiều cái để mình cảm tạ. 주님도 감사의 기도를 듣기를 원하시는 Chúa 거예요. cũng mong muốn nghe được lời cầu nguyện cảm tạ. 누가복음 17장에 보면은 Ở trong sách Luca đoạn 17 ạ, 예수님께서 10명의 문둥병자를 고쳐 주셨어요. Đức Chúa Giêsu đã chữa lành cho 10 người bị bệnh phong hủi ạ. 예, 그런데 단 한 사람만 예수님께 돌아왔습니다. Tuy nhiên chỉ có duy nhất một người quay lại với Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 예수님을 찬양하고 감사를 드렸어요. Và người này đã ca ngợi và dâng lời cảm tạ lên Đức Chúa Trời ạ. 예수님이 뭐라고 하셨습니까? Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã nói gì ạ? 그 아홉은 어디 있느냐? 9 người kia đâu rồi? 아니 10사람이 다 고침을 받지 아니하였느냐? Chẳng phải 10 người đã được chữa lành hay sao?
10사람의 문둥병자를 생각해 보세요. Mọi người hãy nghĩ đến 10 người bị bệnh phong hủi. 자기 Được 문둥병이 xem ạ. 나았습니다. 10 người này đã được khỏi bệnh phong hủi ạ. 기뻤을까요? 안 Liệu 기뻤을까요? rằng có vui không ạ? 기쁘죠. Vui chứ ạ? 병이 고쳐졌어요. Bởi vì bệnh được chữa rồi ạ. 감사했을까요? 안 감사했을까요? Liệu rằng họ có cảm tạ không ạ? 진짜 감사하죠. Thực sự họ cảm tạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 감사함을 고백하지 않았잖아요. họ không có bộc bạch về sự cảm tạ. 그 하나님 마음이에요. 하나님이 그것을 원하시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng muốn cái sự bộc bạch cảm tạ. 우리도 삶 속에 감사하는 건 많죠. Trong đời sống của chúng ta có rất nhiều điều cảm tạ đúng không ạ? 그리스도인으로서 Với tư cách là một cơ đốc nhân ạ, 감사하는 것들이 많을 겁니다. có nhiều cái để chúng ta cảm tạ. 그런데 그걸 기도해야 되는 거예요. Nhưng mà tuy nhiên chúng ta phải dùng lời cảm tạ, dùng lời cầu nguyện để cảm 야, tạ. 하나님이 늘 도와주셔서 감사하다. Cảm tạ Chúa vì luôn giúp đỡ con ạ. 감사를 느끼는 것하고 Giữa cái việc mình cảm nhận về việc cảm tạ 감사의 기도를 올리는 것하고 다른 거예요. và việc mình dâng cầu nguyện cảm tạ đó là điều khác ạ. 하나님은 감사의 기도를 듣기 원하시는 Đức Chúa 거예요. Trời là đấng mong muốn lắng nghe lời cầu nguyện cảm tạ. 부모가 자녀를 위해서 많은 희생을 하잖아요. Cha mẹ thì hy sinh nhiều cái vì con cái đúng không ạ? 그런데 자녀가요, 그 부모의 마음을 알아줄 때, Nhưng mà khi con cái biết hiểu cho tấm lòng của cha mẹ ạ, 그 부모가 주신 은혜를 감사할 때, và khi mà cảm tạ ơn cái ân điển của cha mẹ ạ, 그때 마음이 어때요? 부모의 마음이 어떨까요? thì lúc đó tấm lòng của cha mẹ thế nào ạ? 그걸 이제 알았냐? Ba mẹ 라고 생각할까? có suy nghĩ rằng là giờ mới biết à? 그 마음이 정말 기쁜 거예요. Mà ba mẹ sẽ rất vui vì cái tấm lòng đó của con cái à? 그럼 부모는 자녀들이 부모의 은혜에 대해서 감사할 때 기뻐하잖아요. Cha mẹ thì vui mừng khi con cái biết ơn, cảm ơn cha mẹ đúng không ạ? 예? 그것만큼 기쁜 게 어디 있습니까? Lấy đâu ra điều gì vui hơn điều đấy nữa à? 예. 그 부모의 은혜를 알아주는 자녀의 그 마음을 들을 때 Khi mà mình lắng nghe cái tấm lòng biết ơn của con cái dành cho cha mẹ, 부모는 그게 가장 기쁜 거예요. thì đó là điều mà làm cho cha mẹ vui mất nhất ạ. 자녀가 감사하는 마음을 계속 갖고 있지만은 Mặc dù con cái luôn mang theo lòng biết ơn ạ, 그걸 표현하지 않는다면 부모는 모르겠죠. nhưng mà không bày tỏ ra thì cha mẹ không biết ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 예, 그 말을 듣고 싶으신 거예요. Ngài muốn lắng nghe lời đó ạ. 하나님은 아버지십니다. Đức Chúa Trời là cha ạ. 예, 그래서 감사 기도를 드려야 돼요. Bởi vậy nên chúng ta phải dâng lời cầu nguyện cảm tạ. 그 다음에 간구예요. Và tiếp theo là cầu xin ạ, khẩn nài ạ. 그 다음에 우리가 간구해야 될 것들이 많이 있잖아요. Và tiếp theo là có nhiều điều chúng ta cần cầu xin khẩn nài đúng không ạ? 예, 그걸 기도하는 거예요. Chúng ta cầu nguyện về cái đó ạ. 근데 어떤 사람은 기도 시작하자마자 간구하는 사람 있죠. Nhưng mà cũng có người ạ, ngay từ bắt đầu lời cầu nguyện đã cầu nguyện khẩn nài, cầu xin đúng không ạ? 그 하나님이 좀 기분이 안 좋으실 것 같아. Có lẽ là Đức Chúa Trời tâm trạng sẽ không thích lắm à? 너는 맨날 달라고만 하냐? Sao suốt ngày con cứ xin à? 우리 기도할 것들이 많이 있습니다. Có nhiều cái để chúng ta phải cầu nguyện ạ. 하나님께 영광을 돌리고 Cầu nguyện dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời, 또 자백하고 xưng tội, 감사하고 cảm tạ 간구하는 거예요. và khẩn nài, cầu xin. 이 뼈대가 딱 세워지면은 Khi mà mình lên cái sườn này rồi ạ, 우리의 기도가 풍성해져요. lời cầu nguyện của chúng ta sẽ trở nên phong phú ạ. 그래서 여러 가지 그 제목을 가지고 Chúng ta mang theo nhiều cái đề mục ạ. 하나님 앞에 풍성한 그런 기도를 드릴 수가 있습니다. Có thể dâng lên Đức Chúa Trời những lời cầu nguyện phong phú đa dạng ạ. 이 기도의 그 기쁨은요 응답에 있죠. Có cái niềm vui ở trong việc ứng đáp lời cầu nguyện ạ. 예, 기도는 반드시 응답이 됩니다. 그죠? Lời cầu nguyện nhất định sẽ được ứng đáp ạ. 이 요한계시록에 보면 Ở trong sách Khải Huyền ạ, 성도들의 기도가 하늘로 올라가는 그런 장면들이 나옵니다. có nói đến cái cảnh lời cầu nguyện của các thánh đồ được dâng lên trời ạ. 기도가요 다 올라가는 거예요. 하나님 lời cầu 앞에 nguyện 올라갑니다. đều của chúng ta đều được đi lên trời ạ. 하나님이 반드시 응답하시는 거예요. Đức Chúa Trời nhất định sẽ ứng đáp ạ. 근데 응답이라는 것은 Cái sự ứng đáp ạ, 이제 무조건 이루어진다 이런 뜻이 아니죠. không phải mang theo ý nghĩa là Đức Chúa Trời sẽ thực hiện nó một cách vô điều kiện ạ. 거절도 응답이에요. Mà cái sự từ chối ạ, đó 네. cũng là ứng đáp ạ. 때로는 우리가 구하는 모든 것이 다 성취되는 거 아니거든요. Không phải là tất cả mọi điều chúng ta cầu xin thì đều được ban cho ạ. 사도 바울이 육체의 가시 그 질병을 전도하는데 방해되니까 고쳐달라고 3번이나 간구했습니다. Sứ đồ Phaolô đã khẩn nài cầu xin Đức Chúa Trời chữa lành cho cái gai ở trong thân thể của mình ạ. Để mình, tại vì nó vướng bận trong cái việc truyền giảng ạ. 하나님이 거절하셨어요. Nhưng Đức Chúa Trời đã từ chối lời cầu nguyện đó. 내 은혜가 내게 족하도다. Ân điển ta đầy đủ cho con. 거절하신 거예요. Đức Chúa Trời từ chối à? 그것도 응답이거든요. Đó cũng là cái sự ứng đáp à?
우리의 기도에도 하나님이 거절하실 수도 있습니다. Trong lời cầu nguyện của chúng ta cũng có thể được Đức Chúa Trời từ chối à? 예. 그리고 지연하실 수도 있어요. Hoặc có thể là Ngài sẽ trì hoãn lại à? 이루어 주실 건데 Nghĩa là Ngài sẽ thực hiện cho đấy ạ. 바로 이루어 주시지 않고 Nhưng mà Ngài sẽ không có thực hiện luôn ạ. 예. 계속 기다리시는 그런 기도도 있어요. Mà Ngài trì hoãn lại để sau đó mới thực hiện ạ. 예. 그래서 이스라엘 백성이 가나안 땅에 들어갈 때도 Lúc dân Israel đi vào trong đất Canaan à, 지연하셨잖아요. Ngài đã trì hoãn lại đúng không ạ? 애굽에 종살이 하고 있습니다. 이스라엘 백성이. Israel lúc đó thì họ đã làm cái thân đầy tớ ở Ai Cập à? 하나님께 기도했잖아요, Họ đã cầu 백성들이. nguyện, dân chúng đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời à? 하나님 도와달라고. Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ à? 그런데 때가 안 됐어요. Tuy nhiên lúc đó là thời điểm chưa đến à? 네. 그래서 그 출애굽하는 시점을 지연하셨잖아요. Nên là cái thời gian xuất ra khỏi Ai Cập nó đã bị trì hoãn đúng không ạ? 그것도 응답의 한 종류죠. Nhưng đó cũng là một trong những kiểu ứng đáp lời cầu nguyện ạ. 예. 그리고 하나님은 우리에게 필요한 것을 주시는 분이에요. Và Đức Chúa Trời là đấng ban cho chúng ta những điều cần thiết ạ. 우리가 요구한 대로 주시는 분이 아니에요. Ngài không phải là đấng ban cho những gì mà chúng ta kêu cầu ạ. 우리는 하나님의 뜻을 잘 모르잖아요. Chúng ta thì không biết rõ ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 네. 하나님은 우리에게 필요한 것을 주십니다. Đức Chúa Trời thì ban cho chúng ta những điều cần thiết ạ. 네, 그것을 좀 기억할 필요가 Và chúng 있어요. ta cần phải ghi nhớ về điều đó ạ. 잠언 28장을 보시죠. Chúng ta mở sách Châm ngôn đoạn 28 ạ. 잠언 Châm ngôn ạ. 네. 28장 Đoạn 28 ạ. 9절입니다. Câu 9 ạ. 사람이 귀를 돌이키고 율법을 듣지 아니하면 그의 기도도 가증하니라. Người nào bịt tai không chịu nghe luật pháp, lời cầu nguyện của người ấy đáng ghê tởm. 예, 율법을 듣는다는 것은 Lắng nghe luật pháp à? 순종을 가리키죠. Có nghĩa là chỉ về sự vâng phục à? 예, 순종하는 Người mà vâng 사람에게 phục à? 그 기도가 성취되는 겁니다. Lời cầu nguyện của người vâng phục thì sẽ được thực hiện ạ, 근데 뭐 순종하는 거는 없는데 Nhưng trong khi mình không có một cái sự vâng phục nào ạ, 기도만 한다고 하나님 들으시는 게 아니거든요. mà chỉ cầu nguyện không thì không phải thế mà Đức Chúa Trời ứng đáp cho đâu ạ. 그러니까 그의 기도도 가증하니라라고 돼 있잖아요. Bởi vậy nên ở đây mới có nói là lời cầu nguyện của người ấy đáng ghê tởm. 하나님이 안 들으신다는 얘기예요. Có nghĩa là Đức Chúa Trời không có lắng nghe ạ. 예, 그래서 하나님 뜻대로 구하는 것이 필요합니다. Chúng ta cần phải cầu nguyện theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 야고보서 찾아보시죠. Chúng ta cùng mở sách Gia Cơ ạ. 야고보서 Gia Cơ ạ. 야고보서 4장 Gia Cơ đoạn 4 ạ. 2절입니다. Câu 2 ạ. 2절 끝부분에 보면은 Ở phần cuối câu 2 ạ. 너희가 얻지 못함은 구하지 아니하며. Anh em không có gì cả vì anh em không cầu xin. 3절 Câu 3. 구하여도 받지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구함이니라. Anh em cầu xin mà không nhận được vì anh em cầu xin với dụng ý xấu để dùng cho dục vọng riêng 네. của mình. 여기 기도 응답이 안 되는 두 가지 이유가 있어요. Ở trong này còn nói đến hai lý do không có thể nhận được sự ứng đáp trong lời cầu nguyện ạ. 일단은 기도하지 않으니까 Đầu tiên là vì không cầu nguyện ạ. 예, 하나님이 주실 수가 없죠. Nên Đức Chúa Trời không có thể ban cho đúng không ạ? 그리고 두 번째는 Và cái thứ hai ạ, 하나님의 뜻과 상관없는 기도를 하는 거예요. là cầu nguyện với cái mà hoàn toàn không có liên quan gì với ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 많은 사람들이 자기 육신적인 기도를 하면서도 Nhiều người mặc dù đang cầu nguyện những cái mang tính thể xác, 예, 그것이 정욕으로 쓰려고 잘못 구하는 것인 줄을 알지 못합니다. mà lại không biết là mình đang tìm cầu những cái điều sai dùng cho dục vọng của thể xác à. 하나님의 뜻이 뭐냐고요? Mình phải biết xem ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ. 내가 하는 그 기도가 왜 하나님이 응답해 주셔야 되죠? Tại sao Đức Chúa Trời phải ứng đáp trong cái lời cầu nguyện của mình ạ? 그 근거를 Căn cứ cho điều đó ạ, 성경에서 찾아야 됩니다. phải tìm ở trong Kinh Thánh ạ. 주의 뜻대로 무엇을 구하면 내가 시행하리라. Lời cầu nguyện nào theo ý muốn của Chúa thì ta sẽ thi hành.
주의 뜻대로 구해야지만 Mình phải tìm cầu nó theo ý muốn của Chúa 응답받을 수 있는 거예요. thì mới có thể nhận được sự ứng đáp 느헤미야 1장에 보면은 Ở trong Nehemi đoạn 1 느헤미야의 기도가 나옵니다. trong đó có nói đến lời cầu nguyện của Nehemi 그 느헤미야 1장 읽어보면요. Khi mà chúng ta đọc lời cầu nguyện của Nehemi trong đoạn 1 느헤미야가 구약 성경을 가지고 근거로 해서 기도하는 내용이 나와요. có nội dung là Nehemi mang theo kinh thánh, nội dung kinh thánh cựu ước để cầu nguyện 네, 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm 에스라, 느헤미야, 에스더. Ezra, Nehemi, Este. 에스라, 느헤미야, 에스더. 욥기, 느헤미. 시편, 잠언, 전도서. 에스라, 느헤미야, 에스더. 욥기, 시편, 잠언, 전도서. 느헤미야 1장. Nehemi đoạn 1 자, 4절입니다. câu 4 내가 이 말을 듣고 앉아서 울고 수일 동안 슬퍼하며 하늘의 하나님 앞에 금식하며 기도하여. Khi nghe những lời ấy, tôi ngồi than khóc, đau buồn mấy ngày. Tôi kiêng ăn và cầu nguyện với Đức Chúa Trời của các tầng trời rằng. 예. 기도 내용이 나오잖아요. Và sau đó phía dưới có nói đến nội dung cầu nguyện 8절입니다. câu 8 예. 옛적에 주께서 주의 종 모세에게 명하여 가라사대. Xin Chúa nhớ lại lời Chúa đã phán dạy Môi-se là đầy tớ Chúa rằng. 모세 오경에 나오는 그 말씀을 이야기하는 거예요. Và ông đang nói về cái nội dung được xuất hiện ở trong ngũ kinh của Môi-se 9절. câu 9 만일 내게로 돌아와서 내 계명을 지켜 행하면 너희 쫓긴 자가 하늘 끝에 있을지라도 내가 거기서부터 모아 내 이름을 두려고 택하신 곳에 돌아오게 하리라 하신 말씀을 이제 청컨대 기억하소서. Còn nếu các con trở lại với ta và vâng giữ các điều răn của ta, thì dù những kẻ bị tan lạc của các con ở tận cuối trời, ta cũng sẽ chiêu tập họ về và đem họ đến nơi ta đã chọn để danh ta được ngự tại đó. 네. 말씀을 근거로 기도하고 있잖아요. Ông đang lấy căn cứ là lời của Chúa để cầu nguyện 우리의 기도도 말씀을 근거로 해야 됩니다. Lời cầu nguyện của chúng ta cũng phải căn cứ trên lời của Chúa 그러니까 내가 많은 간구를 하고 있는데 Trong khi mình đang kêu cầu nhiều cái 그게 진짜 주님 뜻과 상관이 있습니까? nhưng mà thực sự cái đó nó có liên quan gì với ý muốn của Chúa không ạ? 내가 구하는 모든 것들이 Mọi cái mà mình đang kêu cầu 주님 뜻입니까? có phải là ý của Chúa không ạ? 그러니까 주님 뜻이 아니라면은 Nếu như không phải là ý của Chúa 하나님은 응답하지 않을 거예요. thì Đức Chúa Trời sẽ không có ứng đáp đâu ạ. 예, 왜냐하면 그것은 정욕으로 쓰려고 자기 육신적인 이유로 잘못 구하는 것이기 때문에 Và vì cái điều 그렇습니다. đó là điều mình đang tìm cầu một cách sai trái để dùng cho dục vọng của thể xác 예. mưu cầu của thể xác 그래서 하나님의 뜻이 무엇인지 이해하는 것이 필요해요. Bởi vậy nên mình cần phải hiểu xem ý muốn của Đức Chúa Trời là gì 예. 나의 기도를 점검해 보십시오. Mình hãy thử kiểm tra lại lời làm chứng của mình, kiểm tra lại lời cầu nguyện của mình xem 우리 여러 가지 간구를 하고 계시죠? Mình cũng đang cầu nguyện, cầu xin nhiều cái đúng không ạ? 거기에 정말 100% 하나님의 뜻인지를 체크해 보시고 Nhưng mà mình thử check lại xem 100% đó có 네. phải là theo ý muốn của Đức Chúa Trời hay không 하나님의 뜻이라면은 Nếu như là ý muốn của Đức Chúa Trời 정말 자신 있게 기도할 수 있어요. thì mình có thể cầu nguyện một cách rất tự tin 왜냐면 하나님은 100% Tại 들으시거든요. vì Đức Chúa Trời 100% sẽ lắng nghe 그리고 갚아 주셔요. và Ngài sẽ báo trả cho 예, 하나님에 대해서 생각하는 것이 필요합니다. 기도를 잘하려면요. Để có thể cầu nguyện tốt được thì chúng ta cần phải suy nghĩ về Đức Chúa Trời 하나님은 전능하신 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng toàn năng 아무것도 없는 곳에서 예, 생명을 만드신 분이 Ngài 하나님이에요. là đấng đã tạo dựng ra sinh mạng từ nơi không có gì 하나님의 능력을 기억해야지만 Chúng ta phải ghi nhớ đến năng lực của Đức Chúa Trời 기도할 수 있죠. thì mới có thể cầu nguyện đúng không ạ? 그 하나님의 능력을 우리가 정말 알고 있을 때 Khi mà chúng ta thực sự biết quyền năng của Đức Chúa Trời 자신 있게 기도할 수 있는 겁니다. thì chúng ta có thể cầu nguyện một cách tự tin 자, 그래서 우리가 시간과 장소를 정해서 기도하는 것이 좋습니다. Bởi vậy nên tốt nhất là chúng ta hãy định ra thời gian và địa điểm để cầu nguyện 네. 일단은 시간을 많이 내야 돼요. Đầu tiên là chúng ta phải dành ra nhiều thời gian 기도하는 시간은 낭비되는 시간이 아니죠. Cái thời gian để dùng vào việc cầu nguyện không phải là thời gian lãng phí đúng không ạ?
기도를 좀 계획하셔야 됩니다. Mình cần phải có kế hoạch cho việc cầu nguyện ạ. 하루에 내가 몇 시간을 기도할 것이냐. Một ngày mình sẽ cầu nguyện bao nhiêu thời gian. 예, 그 감리교를 만든 요한 웨슬레는요. John Wesley ạ, người đã thành lập ra giám lý giáo ạ. 새벽에 일어나서 2시간씩 기도를 했답니다. Thấy bảo rằng mỗi sáng ông đều dậy từ sáng sớm cầu nguyện trong 2 tiếng đồng hồ ạ. 기도를 많이 했죠. Ông 과거의 đã cầu nguyện, 사람들은. những người trong quá khứ đã cầu nguyện rất nhiều ạ. 일단은 기도의 시간을 확보하는 것이 필요해요. Đầu tiên mình cần phải mở rộng cái phạm vi thời gian cầu nguyện của mình ra. 내가 하루에 얼마를 기도할 것이냐. Một ngày mình sẽ cầu nguyện trong vòng bao lâu ạ? 시간으로 정하셔야 돼. 시간으로. Mình định ra thời gian cụ thể luôn 뭐 ạ. 아침에 일어나서 기도하고 Ví dụ như sáng dậy cầu nguyện, 또 식사하기 전에도 기도하고 rồi trước khi ăn cầu nguyện. 그 다 합치면은 몇 분이나 될까요? Cầu nguyện như vậy gộp lại được khoảng bao nhiêu phút ạ? 또 형식적인 기도 다 빼고 Và với lại là trừ đi những cái lời cầu nguyện mang tính hình thức ạ. 정말 마음을 토해내는 간절한 기도는 얼마나 될까요? Thì cái lời cầu nguyện nó dâng trào từ tận đáy lòng của mình lên ạ, thì nó được bao nhiêu trong đó ạ? 예, 일단은 하루에 얼마 기도할지 정해 보셔요. Đầu tiên là mình hãy định ra một ngày mình sẽ cầu nguyện trong bao lâu. 기도의 시간을 늘리는 훈련이 필요한데요. Mình cần phải huấn luyện để gia tăng thời gian cầu nguyện ạ. 그 타이머를 맞춰서 기도하면 좀 도움이 되는 것 같습니다. Cái việc mà mọi người hẹn giờ và cầu nguyện thì nó sẽ tốt ạ. 내가 기도할 시간을 정해서 Mình đặt ra cái thời gian mình sẽ cầu nguyện trong bao lâu trước ạ. 알람을 맞추는 겁니다. Sau đó là mình hẹn giờ trong mấy phút đấy. 예, 5분, Ví dụ như là mình sẽ cầu nguyện trong 5 phút thì hẹn 5 phút ạ, 10분, hay 10 phút ạ, 30분 hay 30 phút. 맞춰놓고 기도하는 거예요. Mình hẹn giờ sau đó mình cầu nguyện ạ. 온전히 기도에 집중하고 몰입해서 Để mình có thể hoàn toàn tập trung vào trong lời cầu nguyện. 그렇게 기도하다 보면은 Và khi mà cầu nguyện như vậy ạ, 시간이 진짜 빨리 간다는 거 알 수 있어요. thì mình có thể biết được thời gian trôi qua rất là nhanh ạ. 5분만 해도요 금방 갑니다. Có 5 phút thôi mà mình sẽ thấy nó trôi qua rất là nhanh ạ. 그래서 자기가 기도하는 시간을 이렇게 정해 놓으면은 Và vậy nên bản thân khi mà đặt ra cụ thể cái thời gian để mình cầu nguyện ạ, 우리가 더 기도를 많이 할 수 있어요. thì có thể sẽ giúp cho chúng ta cầu nguyện nhiều hơn ạ. 그래서 우리가 어떤 일을 시작하기 전에도 기도하고 Trước khi mà bắt đầu một việc gì đó thì chúng ta cũng cầu nguyện ạ. 또 이 장소가 필요하잖아요. Chúng ta cũng cần cái địa điểm để mình cầu nguyện đúng không ạ? 기도에 온전히 집중할 수 있는 장소. Chúng ta chọn ra cái địa điểm để cho mình có thể cầu nguyện một cách trọn vẹn ạ. 예, 그 장소가 필요합니다. Mình cần có cái địa điểm đó ạ. 저는 교회에 있어서 아무 데서나 기도하면 되는데 Như thầy ở hội thánh thì thầy có thể cầu nguyện ở bất cứ chỗ nào ạ. 아마 이제 우리 형제자매님들은 con- 그런 장소가 꼭 필요할 것 같아요. Còn như anh chị em của chúng ta thì chắc là nhất định cần có một cái địa điểm cụ thể ạ. 그래서 온전히 몰입할 수 있는 그 장소. Một cái địa điểm để giúp cho mình có thể hoàn toàn nhập tâm ạ. 그래서 그게 이제 습관이 딱 되면은 Khi mà cái đó nó thành cái thói quen rồi ạ. 이제 그 장소에서부터 거룩함을 느낀다고 그래요. Người ta nói rằng mình sẽ cảm thấy cái sự thánh khiết ở chính cái địa điểm đó ạ. 우리가 이제 익숙한 곳에 가면은 그 어떤 느낌이란 게 있잖아요. Bình thường khi mà đến một cái chỗ nào thân quen thân thuộc ạ, thì chúng ta sẽ có một cái cảm giác đặc trưng nào đó của một cái nơi đấy đúng không ạ? 우리가 교회 올 때 어떤 느낌들이 있죠. Khi mà chúng ta đến hội thánh chúng ta có một cái cảm giác thân quen nào đó đúng không ạ? 그런 기도하기 전에 그런 Thì 느낌들을 cũng vậy ạ. 받을 수도 있고 Trước khi cầu nguyện chúng ta sẽ có được những cái cảm nhận đó khi mà nó thành thói quen ạ. 정말 깊숙하게 기도에 몰입이 되면은 Và khi mà chúng ta thực sự hoàn toàn đắm chìm nhập tâm vào trong lời cầu nguyện ạ, 이 하나님이 주시는 거룩한 감정들을 느낄 수가 있습니다. thì chúng ta sẽ có thể có được những cái cảm nhận thiêng liêng Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그 신령한 느낌들이 있는 거예요. Sẽ có những cái cảm nhận thuộc linh ạ, 하나님이 주시는 là những cảm nhận mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 하나님과 소통하고 있다는 그런 감정들. Là những cái cảm xúc mà Đức Chúa Trời giao thiệp được với Đức Chúa Trời ban 또 cho ạ. 하나님이 나의 기도를 들으시고 있다는 그런 확신들. Và những cái niềm chắc chắn rằng Đức Chúa Trời đang lắng nghe lời cầu nguyện của mình ạ. 하나님이 나를 사랑해주고 계시다는 그런 감정들이 막 몰려옵니다. Và những cái cảm nhận như là Đức Chúa Trời thực sự yêu thương mình nó trào dâng lên ạ. 예, 그러니까 누구보다도 힘있게 신앙생활을 할 수 있는 거예요. 기도의 사람이 Và 된다. khi mà mình sống trở thành một người của sự cầu nguyện thì mình có thể sống một cái đời sống mạnh mẽ hơn bất cứ ai ạ. 예수님도 기도의 시간과 장소가 정해져 있으셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng định ra cái thời gian cũng như địa điểm để cầu nguyện cụ thể đúng không ạ? 새벽 오히려 미명에 예수께서 일어나 한적한 곳으로 가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã dậy vào lúc sáng sớm để đi vào nơi thanh vắng cầu nguyện đúng không ạ? 시간과 장소가 정해져 있었어요. Ngài đã chọn ra thời gian và địa điểm ạ.
우리도 그것을 정해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải chọn ra cái địa điểm đó 언제 khi nào 무슨 기도를 할 것인가? và cầu nguyện ở gì và ở đâu 또 얼마나 기도할 것인가? Mình sẽ cầu nguyện trong bao lâu? 기도가 정말 중요하죠. Sự cầu nguyện rất là quan trọng đúng không ạ? 작년에는 우리가 얼마나 기도하셨습니까? Năm ngoái thì chúng ta đã cầu nguyện bao nhiêu ạ? 또 올해는 Còn năm nay 정말 기도에 힘써야 됩니다. mình thực sự phải gắng sức vào trong việc cầu nguyện 기도하지 않으면 아무것도 얻을 수가 없어요. Nếu không cầu nguyện thì mình không có đón nhận được điều gì đâu ạ. 또 기도는 신앙에 있어서 가장 아주 중요한 부분이에요. Và sự cầu nguyện đó là cái phần quan trọng ở trong đời sống đức tin của chúng ta. 기도는 우리를 신령하게 만들어 줍니다. Sự cầu nguyện làm cho chúng ta trở nên thiêng liêng, thuộc linh ạ. 기도의 뼈대를 세우십시오. Chúng ta hãy xây dựng lập lên cái sườn của lời cầu nguyện ạ. 하나님께 영광을 돌리고 Hãy dâng vinh quang lên Đức Chúa Trời. 또 내 삶을 자백하고 Hãy xưng tội về đời sống của mình. 또 감사드리고 Hãy dâng lời cảm tạ. 또 우리의 간구를 올립니다. Hãy dâng lời cầu xin khẩn nài ạ. 그리고 올해 정말 많은 기도 응답을 받으면 좋겠습니다. Và rất mong rằng năm nay chúng ta nhận được nhiều cái sự ứng đáp trong lời cầu nguyện ạ. 형제자매를 도와주는 가장 좋은 방법 중에 하나가 기도죠. Một trong những phương pháp tốt nhất để giúp đỡ các anh chị em của mình đó chính là cầu nguyện cho anh chị em đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 가장 선한 행위입니다. 선한 행위. Đó chính là cái việc làm thiện lành nhất ạ. 우리 형제자매들을 위해서도 이제 기도하는 게 필요하죠. Chúng ta cũng cần cầu nguyện cho anh chị em của mình ạ. 오늘 그 기도 수첩을 만들었는데요. Như hôm nay thì mọi người đã làm ra quyển sổ tay cầu nguyện ạ. 나눠드릴 겁니다. Và hôm nay thì hội thánh sẽ chia cho mỗi anh chị em một sổ tay cầu nguyện ạ. 예, 그래서 이따가 식사하시고 받아가시고요. Lát nữa khi mà ăn xong thì anh chị em của chúng ta hãy nhận sổ tay cầu nguyện nha. 그 기도와 관련된 그런 내용들이 거기 다 들어가 Và 있으니까 trong đó thì đều ghi chép những cái đề mục để cho chúng ta cầu nguyện cho những cái nội dung mình cần cầu nguyện ạ. 예, 한번 처음부터 이렇게 쭉 읽어보시고 Đầu tiên là mình hãy đọc những cái hướng dẫn ở trong đó. 나의 기도의 여러 가지 제목들을 거기다가 분야별로 기록해 보시면 Rồi 좋을 sau 것 đó 같아요. là mình ghi chép những cái nội dung cầu nguyện của mình theo từng cái phần cụ thể ạ. 그래서 올 한 해 이 기도 수첩을 가지고 교회 올 때 꼭 가져오셔야 됩니다. Và rất mong rằng năm nay chúng ta mỗi người đều luôn cầm theo cái cuốn sổ tay cầu nguyện này mỗi khi đến hội thánh ạ. 예, 기도 시간마다 그것을 펼쳐보고 기도하시기 바랍니다. Rất mong rằng mỗi lúc đến giờ cầu nguyện chúng ta mở cuốn cầu nguyện đó ra và cầu nguyện theo đấy ạ. 그럼 거기에 기도 응답을 체크하는 란이 있어요. Và ở trong cái quyển sổ đó nó sẽ có một cái khung, đó là cái khung đánh dấu cái việc là ứng đáp lời cầu nguyện ạ. 아마 연말에 가면은 Và có lẽ vào lúc cuối năm nay ạ, 얼마나 많은 기도들이 응답됐는지를 확인할 수 있을 거예요. mình có thể đếm được là rốt cuộc mình đã được ứng đáp bao nhiêu lời cầu nguyện trong năm nay ạ. 그래서 이 책자는 인쇄소에서 비싸게 인쇄한 거예요. Cái cuốn sổ tay này thì mình đã in với cái giá mắc ở ngoài tiệm in ạ. 예, 그래서 꼭 쓰실 분들만 가져가세요. Bởi vậy nên nhất định là những anh chị em nào mình sẽ dùng thì mang về nha. 나는 안 쓸 것 같은데 Còn nếu anh chị em nào suy nghĩ là chắc mình không dùng đâu 가져가지 마세요. thì xin đừng mang về ạ. 쓰실 분들만 Những 가져가시고 anh chị em nào mà mình sẽ dùng thì mang về ạ. 기도하고 Chúng ta cùng 마치겠습니다. cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 저희를 구원해 주시고 하나님의 영광을 저희들에게 비춰 주셔서 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã yêu thương và chiếu vinh quang của Ngài cho chúng con. 기도의 삶을 통해서 우리가 하나님을 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua đời sống cầu nguyện, chúng con có thể biết hơn về Đức Chúa Trời. 하나님의 신령함이 저희 삶 가운데 넘칠 수 있도록 Nguyện 도와주시옵소서. xin những điều thuộc linh của Đức Chúa Trời có thể đầy tràn ở trong tấm lòng của chúng con. 우리의 바른 기도 생활로 주님 앞에 더 가까이 나아가기를 간절히 원합니다. Chúng con khao khát mong muốn có thể tiến gần với Đức Chúa Trời hơn thông qua đời sống cầu nguyện. 또 기도를 통해서 또 하나님이 주시고자 예비하신 많은 것들을 우리가 받을 수 있도록 Và xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể đón nhận được nhiều điều thuộc linh thông qua sự cầu nguyện. 올해는 저희가 더욱 간절히 하나님께 기도하기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng năm nay chúng con có thể cầu nguyện với Đức Chúa Trời khao khát hơn nữa. 우리 사이공 교회 안에서 기도에 간절한 그런 사람들이 나올 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để trong hội thánh Sài Gòn của chúng con có thể xuất hiện những người cầu nguyện thực sự khao khát. 또 우리가 서로를 위해서 기도할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để cho chúng con có thể cầu nguyện cho nhau. 우리를 사랑하시는
예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.